đường đúng không anh? Tức là nếu mà em giảm, nếu em muốn ăn đắng hơn ấy thì em sẽ giảm bột mì đi và tăng bột cacao được không? 10 gram giá bánh khô. Nhưng mà số bột mì anh nhân đôi làm gì? Anh nhân là phải nhân hết. Và số bột cũng phải nhân đôi lên để tổng cái lượng bột và lượng tổng cái lượng cacao, cái lượng bột là phải như nhau đúng không? Thì bột có phải ví dụ em nhân gấp đôi lên, ở đây là 10 quả trứng, 100 bao nhiêu nhỉ? 220 gram, 240 gram đường. Chị đang nói đường, chị nhân hết tất cả mà. Thì cacao nếu mà anh chỉ để 15 thôi thì anh sẽ bị hụt mất 15 gram cacao ở đâu? Hoặc là 15 gram bột mì ở đâu? Như thế thì càng lớn thì cái tổng lượng nó sẽ không phải là tỷ lệ 1:1 nữa.